Có một lần tôi hiến tặng cho các thiền sinh ở tại Los Angeles một cái thiền cam. Tôi mua một rổ cam rồi cho các thiền sinh ra ngồi bãi biển, rồi thầy trò ngồi đó thở trước, rồi mỗi người mới được phát một trái cam, rồi nâng cái trái cam lên trên tay, nhìn, mỉm cười và thở, để có thể thấy được cây cam, để có thể thấy được nắng mưa nó làm cho cây cam lớn, rồi những cái bông cam nó nở ra, rồi thì nắng mưa nó đi ngang qua những cái hoa cam, và rốt cuộc một cái trái cam nhỏ xíu xanh nó tượng hình, rồi nắng mưa nó đi ngang qua, nó làm cho trái cam lớn lên màu xanh rồi màu vàng. Bây giờ trái cam nó nằm trong bàn tay của mình mỉm cười, mình thấy được tất cả những cái đó. Rồi trong khi mình tiếp tục thở, mình mới bóc cái vỏ cam ra, mình ngửi cái mùi rất là mầu nhiệm. Và trong suốt thời gian ngồi trên bãi biển, người nào cũng tâm tĩnh lặng, miệng mỉm cười, theo dõi hơi thở và sống với trái cam rất là sâu sắc. Và khi mà bóc ra một muối cam để vào trong miệng, ngậm lại nhẹ nhàng, ép một chút để cho cái nước cam nó ra trên đầu lưỡi, và thấy rằng cái nước cam đó rất là mầu nhiệm. Và thầy trò cùng ngồi ăn cam như vậy nửa giờ đồng hồ mới ăn xong trái cam, mà trong thời gian đó rất có hạnh phúc. Thì người ta cũng ăn cam, nhưng mà họ cũng biết rằng họ đang ăn cam. Có thể họ đang ăn những cái buồn rầu, những cái lo lắng, những cái giận hờn, những cái ganh tị của họ, và trái cam rất là uổng. Mà trái cam là một cái gì rất là mầu nhiệm, một cái tặng phẩm của sự sống. Và ăn cam cũng là thực tập. Và vì vậy cho nên khi mà mình ngồi ăn cơm với nhau tại làng Hồng, mình phải thấy rằng được về với nhau như một tăng thân, được nhìn mặt nhau mỉm cười, được ăn với nhau một chén cơm, có những thức ăn tặng phẩm của đất trời, thì cái bữa ăn đó nó kéo dài 30 phút hay là 40 phút, nó là thời gian của hạnh phúc. Và mình phải thực tập cho thành công thì mình mới đem về nhà mình làm được. Nếu mà ăn tại làng Hồng có hạnh phúc thì mình về nhà mình tổ chức ăn cơm chiều như thế nào để cho gia đình mình có hạnh phúc. Tại vì trong nhiều gia đình, bữa ăn không phải là một cái thời gian hạnh phúc. Tại vì họ không có tập, cho nên họ làm những cái lỗi lầm trong cái giờ ăn cơm. Họ la mắng con cái, họ trách móc lẫn nhau, họ mở tivi ra, họ làm đủ cách để cho cái bữa cơm đó thất bại. Chồng không có dịp nhìn cái mặt vợ để mỉm cười, cha không có dịp nhìn mặt con để mỉm cười. Họ phá cái hạnh phúc của họ là tại vì họ dại dột. Về làng Hồng thì mình phải học ăn như thế nào để mỗi giờ giây phút của bữa ăn nó thành ra hạnh phúc. Nếu không hiểu thì tại sao ngồi ăn mà im ru không có nói gì hết. Nhưng kỳ thực mình phải dùng cái hơi thở của mình phải dùng cái chánh niệm của mình để mà mình tiếp xúc sâu sắc với thức ăn, và mình tiếp xúc sâu sắc với những người bạn đang cùng ăn với mình. Những cái này quý vị phải học mới làm được, chứ không phải là cứ ngồi vô rồi im lặng mà ăn mà thành công đâu. Phải học mới được, phải hỏi sư cô làm như thế nào, sư cô chỉ cho con, thầy làm thế nào, thầy chỉ cho con làm những đó. Tại vì ăn là một cái phương pháp thực tập, đi là một phương pháp thực tập, ngồi là một phương pháp thực tập, thở là một phương pháp thực tập. Nhưng khi mình nấu cơm cho đại chúng cũng là thực tập. Khi mà mình đi chùi nồi rửa chén cũng là phương pháp thực tập. Chùi nồi như thế nào, rửa chén như thế nào để cho có hạnh phúc, để cho thấy thoải mái an lạc trong khi chùi nồi và rửa chén. Cái đó mình phải học. Cho nên trong những buổi pháp đàm mà mình tổ chức với nhau từng nhóm, mình đừng nên bàn luận những cái chuyện trên trời dưới biển. Mình phải bàn luận những cái chuyện rất thực tế. Này, bây giờ mình ngồi ăn cơm như thế nào để trong suốt bữa ăn mình có hạnh phúc. Mình làm thế nào tổ chức được một bữa cơm như vậy mỗi ngày trong gia đình mình. Phải bàn những chuyện như vậy. Làm thế nào để mỗi ngày trong gia đình có cái thời gian mà mọi người có thể sum họp với nhau, ngồi im mà nhìn nhau mà mỉm cười trong vòng 5 phút, hay là hát cho nhau nghe một bài.
mấy cái chuyện đó là chuyện ta phải học mới làm được. Tại hạnh phúc á, nó tới từ những cái chuyện nhỏ nhỏ, nó tới từ cái cách ta bước một bước chân, hay ta mỉm cười với người kia, hay ta nắm tay một em bé đi dạo. Hạnh phúc là những cái rất đơn sơ mà chúng ta phải học. Vậy thì cái bài kệ này xin quý vị học đã về, đã tới, bây giờ, ở đây, vững chãi, thảnh thơi, quay về nương tựa. Thở vào thì mình nói đã về, nhưng mà không phải vấn đề là đọc cái hai chữ đó. Đọc hai chữ đó mà không có về thì mình làm giống như là con vẹt, không có ích lợi gì cả. Khi mình thở vào mình nói đã về, tức là mình phải chấm dứt cái chuyện đi hoang, phải chấm dứt chuyện đi hoang thì mình nói con đã về được. Tại vì trong đời sống hàng ngày mình đi hoang, cái tâm của mình nó rong ruổi, nó đi hoang, nó đi tìm cái này, nó đi tìm cái khác, nó đi tìm bóng dáng của hạnh phúc, bóng dáng phỉnh phờ của hạnh phúc. Đã về nghĩa là một sự giác ngộ, biết rằng cái hạnh phúc nó nằm ngay tại đây, nó nằm ngay trong lúc này. Mình chấp nhận con người của mình như vậy, mình chấp nhận cái gì nó đang xảy ra cho mình trong giây phút này, cái đó gọi là đã về. Phải hứa với Bụt là mình phải trở về, phải hứa với mẹ, với cha là mình phải trở về, về với cái thân này, về với cái tâm này, chấp nhận nó. Con đã về, con đã tới. Vua Trần Thái Tông là vua đầu của nhà Trần, là một người tu học rất là sâu sắc, và vua đã lấy cái chủ đề về tới quê hương là cái chủ đề, một trong những chủ đề quan trọng nhất của thiền quán của vua. Đã về ở đây tức là chấm dứt cái sự đi hoang, đi hoang ở trong tâm tưởng, trong cái sự tìm kiếm hạnh phúc. Và khi mà ta thở ra thì ta nói là ta đã tới. Và khi mà chúng ta thực tập thở vào thở ra với đã về đã tới thì tự nhiên chúng ta dừng lại cái sự đi hoang, dừng lại cái sự rong ruổi. Cái đó trong đạo Bụt gọi là chỉ tức là ngừng lại, chỉ tức là dừng lại, stop. Chỉ có nghĩa là stop. Ở bên Trung Quốc á, cái bảng stop nó viết như vậy, chỉ, nhưng mà người ta chỉ dừng xe hơi thôi, chứ còn cái tâm của người ta không có dừng lại. Thì thiền trước hết là học ngưng lại, gọi là samatha. Và khi mà mình dừng lại thì tự nhiên nó có cái sự an ổn. Tại vì còn chạy là còn trôi lăn, là còn khổ đau. Và ngưng lại, mình biết rằng cái hạnh phúc nó nằm ở đây này, trong giờ phút này này, thì tự nhiên ngưng lại cái sự đi hoang, thì tự nhiên mình có cái sự an lạc liền tức. Đã về đã tới. Đã về đã tới có thể thực tập trong khi mình ngồi, có thể thực tập trong khi mình đi, có thể thực tập trong khi mình rửa chén, mình nấu cơm.
Thành ra khi mà quý vị thực tập thiền hành á, ban đầu quý vị đã về, đã tới. Đi ở trong thiền đường thì mỗi bước một hơi thở đã về này, đã tới này, đã về, đã tới, đã về, đã tới này. Cái tâm ý của mình đừng để vào những chỗ khác. Cái tâm ý của mình để dưới bàn chân. Mình bước một bước, con đã về. Bước một bước, con đã tới. Bước làm sao mà bước nào cũng làm cho mình nhẹ nhàng an lạc cả thì mới thành công. Ở trong đạo Phật gọi là từng bước nở hoa sen là vậy. Bước một bước mà trong tâm nó an lạc, nó giống như có cái bông sen nó nở ở dưới chân mình. Nó từng bước nở hoa sen. Buộc làm được như vậy. Các thầy, các sư cô, có nhiều người làm được như vậy. Mình về đây, mình phải làm được như vậy. Mà hoa sen chỉ nở khi nào mình chấm dứt cái sự lo lắng, cái sự buồn giận của mình, cái sự bi hoang của mình. Đã về, đã tới. Khi chúng ta nghe tiếng chuông, chúng ta cũng có thể thực tập đã về, đã tới. Thở vào, con đã về. Thở ra, con đã tới. Con đó, cái chữ con đó là mình dùng để mình nói với Bụt. Tại vì tiếng chuông trong chùa được coi như là tiếng gọi của Bụt. Nói con ơi, đừng có đi hoang nữa, trở về cho rồi. Thì mình nghe tiếng chuông mà nói dạ, con đã về, con đã tới. Và mình thở như vậy 3 lần. Đó là sự thực tập ở lần hồng. Cho nên tất cả các vị thiền sinh khi về lần hồng phải thực tập tiếng chuông. Nghe tiếng chuông một cái thì phải nhớ rằng đây là tiếng của Bụt gọi. Nếu mình là người Cơ Đốc giáo thì mình nói đây là tiếng của Chúa gọi. Rồi mình thở vào mình nói con đã về. Thở ra con đã tới. Thì trong cái giờ phút về và tới đó mình tiếp xúc với sự sống, mình tiếp xúc với Bụt, mình tiếp xúc với cha mẹ của mình. Tại vì tất cả đều đoàn tụ ở giây phút hiện tại. Và khi đi cũng vậy. Đã về, đã tới, đã về, đã tới. Trong khi đi kinh hành một vòng ở trong thiền đường, quý vị đừng có bỏ bước chân nào cả, uổng lắm. Nếu bước một bước mà nghĩ chuyện khác là mình uổng một bước rồi. Chỉ đã về, đã tới mà thôi. Mỗi bước nó giống như là một viên ngọc minh châu. Và khi mà chúng ta đi được 100 bước đó, thì chúng ta sâu được 100 viên ngọc. Tại vì mỗi viên ngọc như vậy là có sự an lạc, có sự thảnh thơi ở trong. Thành ra trong khi mà chúng ta chắp tay đi thiền hành với các bạn, chúng ta đừng có suy nghĩ chuyện này chuyện khác. Chúng ta phải thưởng thức từng cái bước mà chúng ta bước ở trong thiền đường. Đã về, đã tới, đã về, đã tới. Rồi được chừng 1 phút sau, 2 phút sau chúng ta chuyển sang bây giờ ở đây. Bây giờ là cái chỗ mình đã về, ở đây là cái chỗ mình đã tới. Và bây giờ là để cho mình thở vào, và ở đây là để cho mình thở ra. Bây giờ ở đây tức là mình trở về cái giờ phút hiện tại, trở về cái nơi chốn này. Lúc này mình đang ở làng hồng. Mình đừng có nên suy nghĩ tới những cái chuyện khác, những cái nơi khác. Và mình phải thích thú cái chuyện mình đang ở đây. Và trong giờ phút này, bây giờ ở đây, bây giờ ở đây. Thì trong khi mình nói bây giờ ở đây thì cái tâm mình phải hoàn toàn trở về, đứng ở trên mặt đất của hiện tại. Bây giờ ở đây màu nhiệm quá. Bây giờ màu nhiệm quá. Ở đây màu nhiệm quá. Phải thực tập như vậy. Và nếu mình làm được 3-4 lần đã về đã tới, 3-4 lần bây giờ ở đây, thì lúc đó cái thân của mình nó sẽ vững chãi hơn, nó sẽ thảnh thơi hơn. Và vì vậy cho nên mình chuyển sang cái bài tập thứ 3
vững chãi này, thảnh thơi. Vững chãi nó có nghĩa là mình không có bị níu kéo, lôi kéo bởi cái quá khứ, cái lo lắng. Mình trú được ở trong cái giây phút hiện tại, gọi là vững chãi. Cái thân mình đang đi rất vững chãi, và cái tâm mình nó đang an trú vững chãi ở trong hiện tại, trong giây phút hiện tại. Trước kia là không như vậy. Trước kia là nó kéo mình đi đâu mình phải đi theo nó, tại mình đi hoang. Bây giờ mình trở về, thành cái thân mình đi rất vững chãi, thảnh thơi. Thảnh thơi tức là tự do. Hạnh phúc chỉ có thể có được khi mình có một cái lượng tự do nào đó. Tự do ở đây tức là tự do đối với những lo lắng, đối với những thèm khát, đối với những đam mê. Tại khi mình có những cái đam mê, những cái thèm khát, những cái lo lắng, những cái giận hờn, thì mình là nô lệ cho những cái đó. Mình không có tự do. Mà không có tự do thì không có hạnh phúc. Chắc chắn là như vậy. Cho nên khi mà mình thực tập như vậy là mình thực tập để mình làm chủ lấy mình có tự do, vững chãi, thảnh thơi. Có phải là khi mà quý vị đang lo lắng thì quý vị mất tự do phải không? Bị cái sự lo lắng nó đàn áp, nó trấn ngự. Có phải là khi quý vị đang giận hờn thì quý vị không có tự do phải không? Tại vì cái giận hờn nó lấy hết tất cả những cái hạnh phúc của mình, và nó trấn ngự mình, thành mình không có tự do. Ở đây mình trở về hiện tại rồi, cái thân của mình nó vững chãi, cái tâm của mình nó tự do. Và vì vậy cho nên càng vững chãi từng nào, càng tự do từng nào, thì cái hạnh phúc nó càng lớn từng nào. Và do đó cho nên khi mà thành công đã về đã tới bây giờ và ở đây, thì tự nhiên cái chất lượng vững chãi và thảnh thơi nó sẽ tăng trưởng trong con mình. Mà khi đó là mình đi như là đi ở trong cõi Tịnh Độ, đi ở trên thiên đường. Ngay tại đây đã có hạnh phúc rồi, vững chãi. Vì vậy cho nên lúc bắt đầu mình phải thực tập cái đã về đã tới cho nó vững. Mình phải về thiệt, mình phải tới thiệt, thì lúc đó mình mới đi sang bây giờ đây này, ở đây đây này, bây giờ là mầu nhiệm, ở đây cũng mầu nhiệm. Và sau đó 1 phút hoặc 2 phút mình chuyển sang vững chãi, thảnh thơi, vững chãi, thảnh thơi, vững chãi, sướng quá, thảnh thơi, sướng quá. Rồi cuối cùng là quay về nương tựa. Quay về tức là mình đã trở về cái quê hương của mình, cái Phật độ, cái cõi Phật, cái Tịnh độ. Tại vì buộc dạy rằng cái Tịnh độ nó nằm ngay ở đây. Cái tâm mình nó thanh tịnh, nó vững chãi, thì là cái đất mình đang bước, đó là Tịnh độ. Nương tựa tức là mình nương náu, mình ẩn náu dưới bóng của Bụt. Mình cư trú với là tổ tiên của mình. Và sau đó mình trở về, đã tới, rồi bây giờ và ở đây. Đó là phương pháp quý vị đi thiền hành. Đi thiền hành, đi kinh hành ở trong chùa. Còn khi mà đi kinh hành ở ngoài trời thì mình phải đi mau hơn. Và do đó cho nên khi mình thở vào một hơi thì mình phải bước ít nhất là 2 bước. Đã về, đã tới. Có khi mình bước 3 bước, nhưng mà thường thường là mình bước 2 bước. Đã về, đó là thở vào. Đã tới, thở ra. Đã về, đã tới. Và trong thời gian đó mình phải thật sự về, mình phải thật sự tới, chứ đừng nói suông. Nếu mà nói suông nhưng mà không vẹt thì không có ích lợi gì hết. Giống như đếm tiền dùng cho người khác, ngàn này ngàn nọ nhưng mà mình đâu được xài,
thì cái chuyện mà lặp lại những cái chữ một cách máy móc mà không có thực tập nó cũng vô ích vô cùng. Dầu cho nói Nam Mô A Di Đà Phật, cái Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật nó cũng vô ích hoàn toàn. Tại vì cái đầu mình nó nghĩ chuyện khác, chỉ có cái miệng mình lặp lại những cái máy thì có ích lợi. Thì đã về, đã tới. 2 bước hay 3 bước là tùy theo cái sự thích thú của mình. Trong khi đi thiền hành, đối với những người mà mới thực tập thì đôi khi cái hơi thở dài, hơi thở ra nó dài hơn hơi thở vào. Đó là tự nhiên. Thành ra có thể lúc bắt đầu mình đi thiền hành ở ngoài thì mình thở vô 2 bước, mà thở ra cái phổi mình nó nói rằng bây giờ anh bước cái 3 bước thì tôi khỏe hơn. Thành ra mình theo cái đó, mình nói đã về, đã tới. Cái phổi này mình nó muốn bao nhiêu bước thì mình cho đúng cái số bước đó. Và sau đó được chừng 15 phút thì cái phổi sẽ nói bây giờ 2 bước thôi là vừa. Là thở đã về, đã tới thì mình cho nó 2 bước. Đi như thế nào mà thảnh thơi an lạc, đi như thế nào mà giống như đi trên thiên đường, đi ở trong cõi buộc. Và khi mình thấy thì mình hơi lạc vào cái sự suy nghĩ thì mình phải nhìn người bạn của mình đang đi trước mình hay đi bên mình để mình trở về chánh niệm mình thực tập. Thầy, mình nhìn sư cô đang đi, họ đang đi chánh niệm, họ đang về, họ đang tới, mà mình đang đi hoang nữa thì không có được, và mình trở về. Và mỗi người trong chúng ta phải là một cái chuông chánh niệm cho những người khác. Tại vì khi mình đi cho thật vững chãi và thảnh thơi thì người khác họ thấy mình, họ cũng trở về chánh niệm, họ đi vững chãi và thảnh thơi. Thành ra tăng thân chúng ta giúp nhau. Còn nếu chúng ta đi như bị ma đuổi là chúng ta hại chúng ta, mà chúng ta cũng hại cái tăng thân chúng ta. Trong suốt thời gian ở tại Lăng Hồng chúng ta phải đi như vậy. Không phải là đi ở trong thiền đường mà đi như vậy mà thôi. Không phải là đi thiền hành chung với đại chúng phải đi như vậy mà thôi. Mà bất cứ một lúc nào chúng ta muốn đi từ một chỗ này sang chỗ khác, ví dụ như từ phòng mình đi về cầu tiêu hay phòng tắm, chúng ta cũng đi như vậy. Đã về, đã tới. Tức là hết khi nào đi là phải đi theo cái mốt gọi là mốt thiền hành. Đừng có đi theo cái mốt khác, đừng có đi theo cái kiểu ma đuổi. Tại về tới đây cũng như là về đất của Phật, mình phải đi như Phật, mình phải đi như các vị Bồ Tát. Đừng có đem cái thói quen đi như bị ma đuổi về đây, mà cái đó không có ích lợi cho mình mà lại còn hại cho những người khác. Trái lại, khi mình thấy những người khác họ đi rất vững chãi, rất thảnh thơi thì mình trở về với sự vững chãi thảnh thơi. Cho nên mỗi người đều phải có trách nhiệm. Cho nên quý vị đừng có bao giờ chạy, đừng có bao giờ đi hấp tấp, cái đó hại cho tăng thân lắm, không có giúp cho các bạn, không giúp cho những người trẻ. Thành ra trong thời gian 1 tuần này, 2 tuần mình sống ở đây mình phải sống cho nó thong dong, thoải mái, nhẹ nhàng. Và vì vậy cho nên phải ngồi đúng chánh pháp, phải đi đúng chánh pháp, phải ăn đúng chánh pháp, phải nói đúng chánh pháp. Nói như thế nào mà trong cái giọng nói của mình có sự từ tốn, nó có sự khoan thai, nó có sự an lạc, nó có sự thương yêu. Phải tập ngay tại đây thì về tới gia đình mình mới có thể làm được. Còn ở đây mình không nắm được thì về gia đình mình sẽ không làm được gì. Về phần các vị thường trú ở tại Lăng Hồng, các thầy, các sư cô, các sư chủ thì họ cố gắng hết sức của họ. Họ đi đứng, họ nằm ngồi, họ làm việc khoan thai, nhẹ nhàng, chánh niệm. Các anh, các chị thường trú ở Lăng Hồng cũng đã được thầy luyện tập năm này sang năm khác như vậy. Thành ra quý vị nhìn vào họ để quý vị bắt chước.
Tại vì mới về đây mà làm được như họ thì cũng hơi khó, nhưng mà một vài ngày mà nếu mình cố tâm thì mình cũng làm được. Và tất cả chúng ta phải nương vào nhau, người này phải nương vào người kia. Và trong thời gian tại Làng Hồng, chúng ta tập đi, tập ngồi, tập ăn, tập thở, tập làm việc, tập nói năng với nhau, để mình có thể đạt được cái sự an lạc và hạnh phúc. Chúng ta không có cần phải thực tập lâu mới đạt được. Nếu mà chúng ta quyết tâm thì trong vòng 4-5 ngày chúng ta đã đạt tới một cái trình độ an lạc nào đó rồi. Và cái an lạc đó là cũng để cho cha mẹ chúng ta, giàu còn hay là đã tịch rồi, để cho ông bà chúng ta, để cho con cháu chúng ta tu cho tất cả mọi người, chứ không phải là chúng ta tu cho riêng mình ta. Tiếng chuông xin nhắc lại là lời kêu gọi của Bụt cho chúng ta đã về, đã tới, chấm dứt sự đi hoài. Khi mà chúng ta ngồi thiền á, chúng ta đừng có thực tập những cái gì rắc rối. Chúng ta ngồi cho thẳng, ngồi cho vững chãi và ngồi cho thảnh thơi. Ngồi cho vững nghĩa là cái thân cho nó thật thẳng, thẳng nhưng mà không cứng ngắc như là cục gỗ. Thẳng thì thẳng nhưng mà vẫn nhẹ nhàng và thảnh thơi. Thẳng nhưng mà buông hết tất cả các bắp thịt, ngồi rất là thảnh thơi. Cái tư thế ngồi thiền là một trong những tư thế đẹp nhất của thân thể con người. Và mình phải kiếm một cái gối đừng có cao quá đối với mình. Phải tìm cho ra cái gối nó có cái chiều cao vừa với thân thể của mình. Và nếu mình tìm được như vậy rồi thì mình có thể ngồi 20 phút, 30 phút rất là dễ dàng. Và trong vòng 20 phút, 30 phút đó mình thực tập vững chãi, mình thực tập thảnh thơi, mình thực tập đã về, mình thực tập đã tới, và luôn luôn theo dõi hơi thở. Vô ngồi cho thật đẹp, thật thẳng, buông hết tất cả các bắp thịt để cho nó thảnh thơi. Rồi lúc đó mới thở vào, con đã về đấy rồi này. Thở ra, con đã tới. Mình nói với Bụt, mình nói thầy, mình nói với tổ tiên, con không đi hoang nữa. Rồi mình thở như vậy được chừng 1 phút, 2 phút, mình mỉm cười. Nó quan trọng lắm. Phép thực tập dường như là rất đơn giản, nhưng mà rất quan trọng. Và sau đó 1-2 phút chuyển sang, bây giờ ở đây con đang an trú trong giây phút hiện tại, con không có đi hoang, con đang ở đất Bụt, con đang ở đất tổ tiên quê hương, và mình an trú ở bây giờ ở đây. Rồi sau đó vài phút nữa mình thở vào, bây giờ mình vững chãi hơn rồi. Thở ra, bây giờ mình thảnh thơi hơn rồi. Tại có vững chãi, có thảnh thơi mới có hạnh phúc. Thì sau đó quý vị có thể mời một người thương quý vị thở với quý vị. Mẹ ơi, thở vào với con này, chúng ta về ha. Chúng ta tới, mẹ ơi, chúng ta đã tới. Mẹ con có nhau, cha con có nhau, ông cháu có nhau, bà cháu có nhau. Riêng tôi ấy, thì tôi thực tập kêu tên rất là nhiều người. Kêu tên có khi kêu tên của Bụt, Bụt ơi thở với con. Mà thở với Bụt là sướng, tại Bụt thở rất là hay, rất là giỏi. Cho nên khi mình thở với Bụt á, nó dễ làm sao á. Mình là con của Bụt, mình là cháu của Bụt, mình là sự tiếp nối của Bụt. Cho nên khi mình kêu Bụt ơi thở vô với con, mỉm cười với con, thì Bụt rất là bằng lòng. Tại vì đó là cái điều Bụt mong mỏi nhất. Rồi có khi tôi kêu Ngài A Nan, thầy A Nan ơi thở vô với con, rất là vui. Có khi mời thầy Lào Lạ thở, rồi mời thầy của tôi thở, rồi có khi mời đệ tử thở. Ví dụ chú vô ngại ơi, sư chú vô ngại ơi thở với thầy này, thở vô rồi thở ra thì thấy rõ ràng sư chú vô ngại đang thở vô với mình, rồi sư chú vô ngại đang thở ra với mình. Sư cô Tuệ Nghiêm thở với con, thở với thầy này, rồi con mỉm cười với thầy này, rất là vui. Và mình có thể chọn, ban đầu mình chọn những cái người mà
mà tươi mát, rồi tự nhiên cái người đó cùng thở vào với mình cũng được tươi mát, rồi khi mà thở ra thì cái sự tươi mát của người đó cũng làm cho mình tươi mát, rất là dễ dàng. Quý vị có quyền chọn lựa nha. Rồi khi mà mình giỏi rồi, mình mời cái người đã từng làm mình khổ thở với mình, rồi quý vị sẽ thấy màu nhiệm vô cùng. Cái người mà đã từng làm mình khổ: ông ơi, ông thở với tôi đi, ông mỉm cười với tôi chút nào, sao cái mặt ông cau có quá vậy? Tại vì người đó họ khổ cho nên họ mới làm mình khổ. Mà khi mà mình thở được với họ, mình mỉm cười với họ, thì trong người mình nó nhẹ nhàng, cái giận của mình nó tiêu tán và mình có hạnh phúc. Quý vị chưa thực tập thành quý vị cười, không có tin là có thiệt. Nhưng mà khi mà mình đã làm được với những người thương của mình rồi, mình chuyển sang những người kia, nó dễ lắm. Mình thấy tội nghiệp người đó rất rõ ràng, mình thấy được cái khổ của họ. Họ chưa bao giờ được thở vào, thở ra thoải mái như vậy. Và nếu mà thở được với họ vài ba hơi, thì cái lòng mình đối với họ tự nhiên thư giãn ra, mình thương được họ. Và nếu mình thương được họ rồi, thì chất liệu thương yêu nó thấm vào trong mình, nó làm cho rã ra những cái buồn khổ, những hận thù năm xưa, rất là khỏe. Và đây là những cái điều mà thầy đã làm và đã có kinh nghiệm, chứ không có nói lý thuyết. Nếu quý vị làm thì chắc chắn quý vị sẽ đạt được cái thành công đó. Rồi một ngày nọ mình sẽ thấy rằng ở trên đời này mình không có kẻ thù, không có giận ai nữa. Và như vậy thì thảnh thơi, an lạc lắm. Pháp của Bụt rất là màu nhiệm. Nhưng mà trước hết mình thở vào mình phải thấy khỏe, thở ra mình phải thấy nhẹ, mình phải biết mỉm cười, mình phải biết thảnh thơi trước, thì mình mới có thể giúp cái người kia được. Dầu người kia là người mình rất thương, như là cha mẹ, hay người kia là một người đã làm mình khổ, như cái ông đó, như cái bà đó. Tôi nói như vậy thì tự nhiên cái người đó nó hiện ra trong đầu quý vị. Khi ăn cơm á, chúng ta ngồi cho thật đẹp. Tại vì ăn cơm nó quan trọng giống như là chúng ta ngồi thiền. Rồi sau này quý vị sẽ học thiền lại, học thiền nằm, học thiền quýt. Nhưng mà ăn cơm á, là phải ăn cho thật thong thả. Ở trong đời sống hàng ngày chúng ta ăn hấp tấp. Bây giờ chúng ta phải tập ăn cho nó thoải mái. Chúng ta có tới 45 phút để ăn. Và vì vậy cho nên mấy chục phút đầu là chúng ta ăn cho thiệt là im lặng. Khi mà chúng ta chắp tay thì chúng ta không cần nhắm mắt, chúng ta không cần niệm Bụt, chúng ta nhìn vào thức ăn, mở mắt và nhìn vào thức ăn. Mình nhìn vào miếng tàu hũ, nhìn vào chén cơm, nhìn vào củ cà rốt. Như ta nói, thức ăn này là tặng phẩm của đất trời và công phu lao tác. Củ cà rốt kia mấy tháng nó mới tượng hình, trong đó có mưa, có gió, có đất, có nước, có đủ thứ. Củ cà rốt kia rất là màu nhiệm. Củ cà rốt kia là một vị đại sứ của đất trời gửi tới cho mình. Và khi mình gắp miếng cà rốt, trước khi bỏ vào miệng mình phải nhìn nó một chút, 1/10 giây cũng được, không có mất thời giờ nhiều đâu, chỉ cần nhìn nó để thấy cho rõ đây là miếng cà rốt. Miếng cà rốt là một cái thực tại rất là màu nhiệm. Mà nếu một người tu lâu mà có định, có tuệ nhiều thì nhìn vào miếng cà rốt, người đó thấy cả đám mây, cả mặt trời, cả trời đất, cả vũ trụ. Và miếng cà rốt đích thực là một vị đại sứ được vũ trụ gửi tới cho mình. Và chỉ khi nào miếng cà rốt nó hiện rõ cái nguyên hình như vậy thì mình mới bỏ vào trong miệng mà thôi. Và mình nhai và biết rằng mình đang nhai cà rốt. Chứ khi nếu mà mình cầm miếng cà rốt lên mà mình không thấy miếng cà rốt, mà mình chỉ thấy cái buồn, cái giận, cái lo của mình thôi, thì khoan bỏ nó vào miệng. Tại vì nếu mà mình bỏ vào miệng thì mình bỏ cái giận, cái buồn, cái lo vào trong miệng mình nhai thì nó không có tốt cho cái sức khỏe của mình. Thành ra những cái lúc mà mình đem củ cà rốt lên
mình nhìn mà không thấy nó thì mình mỉm cười, mình nói cà rốt ơi, tôi đây nè. Thì tự nhiên cà rốt nó hiện hình ra rất rõ ràng, tất cả những cái lo lắng, giận hờn, ganh tị của mình biến mất, và bây giờ chỉ có cà rốt. Lúc đó mới được bỏ vào miệng, và mình chỉ được bỏ vào miệng cà rốt thôi, đừng có bỏ những cái giận, những cái hờn, những cái dự án, những cái lo lắng của mình vào trong miệng. Đó là sự thực tập trong khi ăn. Và khi mình ăn, mình thấy miếng cà rốt rất là màu nhiệm. Nhai theo cái phương pháp của Lăng Hồng là phải nhai ít nhất 30 lần. Có thể nhai chung với cơm, nhai chung với rau, nhưng mà mình phải nhai và mình phải biết rằng mình đang nhai cái gì. Càng nhai kỹ thì chất bổ nó sẽ càng có nhiều. Mình ăn ít hơn chút, nhưng mà mình ăn kỹ hơn. Ví dụ như ở nhà mình ăn 100%, tới Lăng Hồng mình chỉ nên ăn vào chừng 50-60% thôi. Và nếu mình nhai cho kỹ thì lượng của chất bổ nó đi vào nó nhiều hơn là mình ăn 100% ở nhà, chắc chắn. Và cái bụng mình sẽ nhẹ, cái thân thể của mình sẽ nhẹ. Thì ít nhất là mình phải nhai 30 lần. Ban đầu mình đếm 1, 2, 3, 4, rồi một hồi mình mới quen. Và trong khi ăn, nhai phải làm thế nào để có hạnh phúc? Thỉnh thoảng nhìn lên và thấy sư cô, thầy, các bạn đang ngồi thảnh thơi. Ở trên thế giới này, mấy ai được ngồi ăn thảnh thơi như vậy? Rồi mình ăn như là ăn ở trong quá trình đó. Mỗi miếng ăn đều ăn theo kiểu đó hết. Cho nên mình lấy cơm lấy vừa vừa thôi, để cho mình có đủ thời giờ ăn cho thật kỹ và có hạnh phúc. Thức ăn này là tặng phẩm của đất trời và công phu lao tác. Xin nguyện sống xứng đáng để thọ nhận thức ăn này. Xin nhớ ngăn ngừa tật xấu, nhất là tật tham ăn. Tại vì cái tật tham ăn là cái tật của tất cả mọi người. Tật là một cái thói quen đó, habit đó. Con mắt mình nó đói hơn là cái bao tử của mình. Khi mình lấy cơm bò và dĩa đó, mình lấy nhiều hơn là cái mình cần đến. Con mắt của mình nó tức cười lắm. Và vì mình lấy nhiều cho nên mình phải ăn cho mau mau, cho nó mau hết. Thật ra thì cơ thể mình nó chỉ cần một cái mức nào đó thôi, một cái lượng đồ ăn nào đó. Và lúc mình lấy cơm vào dĩa, mình phải nên quán tưởng cái câu đó. Xin nhớ ngăn ngừa những tật xấu, nhất là tật tham ăn. Nó đã thành cái tật rồi. Lấy ít hơn thì sợ đói, mà kỳ thực phải là thiếu đâu. Chỉ xin ăn những thức có tác dụng nuôi dưỡng và ngăn ngừa tật bệnh. Tức là trong khi mình lấy thức ăn là mình phải quán chiếu cái này có tốt cho mình hay không. Nếu cái này không tốt thì đừng có lấy. Có những người Phật tử họ thương dân thường trú Lăng Hồng, họ đem cho những cái món ngon nhưng mà không có tốt. Ví dụ như là tôm ớt ngâm giấm. Thành ra thầy phải nói các sư cô đem giấu. Tại vì nếu mình thương mình á, thì không nên ăn những cái chất nó đi vào, nó có thể làm cho mình bệnh. Cho nên khi mình lấy thức ăn, mình phải biết rằng là cái thức ăn này nó thích hợp với mình. Khi mình nấu cũng vậy. Hãy nên nấu thức ăn như thế nào để cho mình và các bạn mình ăn vào không có bị bệnh. Chỉ xin ăn những thức có tác dụng nuôi dưỡng và ngăn ngừa tật bệnh. Vì muốn thành tựu đạo nghiệp nên thọ dụng thức ăn này. Mình ăn thức ăn này là có biết bao nhiêu công phu của đất trời và của người nấu nướng. Và bây giờ mình ăn như thế nào, và mình nguyện để cho những cái ngày mình thực tập ở đây mình đạt tới cái sự an lạc, thảnh thơi và hạnh phúc, đạt tới cho mình, nhưng mà cũng đạt tới cho cha mẹ, tổ tiên mình và con cháu mình. Thì đó là 5 cái điều gọi là quán nguyện trước khi ăn. Và trong khi ăn thì mình phải thực tập cái đó. Trong kinh buộc dạy ta khi ăn nên duy trì chánh niệm. Nếu tán tâm tạp thoại, tín thí sẽ không tiêu. Duy trì chánh niệm tức là duy trì 5 cái điều đó.
Và vì vậy cho nên quý vị phải học ăn. Không phải là mình muốn ăn cho thảnh thơi và an lạc mà tự nhiên mình ăn thảnh thơi an lạc được đâu. Phải học. Và do đó phải bàn ở trong pháp đàn ăn như thế nào để có thảnh thơi và có an lạc. Và tới ngày thứ 2, ngày thứ 3 tại làng, người ta nhìn mình đang ngồi ăn, mình ta thấy rõ ràng cái người này đã đạt tới một cái mức độ an lạc thảnh thơi nào đó rồi. Cái điều đó có thể thấy được. Còn nếu mà chúng ta không có học hỏi và thực tập á, thì thời gian của chúng ta ở làng Hồng nó uổng phí rất là tội. Xin nhắc lại 2 điều đại chúng đừng quên. Thứ nhất á, là mình phải giữ im lặng, mình đừng có nói chuyện nhiều, đừng có nói chuyện. Tại vì nếu mình nói chuyện thì giờ đâu mà thở, thì giờ đâu mà thực tập. Cho nên chúng ta phải theo cái thời biểu mà thực tập cái sự im lặng. Thứ hai nữa là khi mà chúng ta đi, chúng ta phải thực tập thiền hành. Chúng ta đừng nên đi theo cái kiểu ở ngoài đời. Và nếu quý vị thực tập đi như vậy được chừng 3 ngày thì trong con người nó đã có sự thay đổi. Với quyết tâm mà làm thì cái kết quả nó sẽ tới rất là mau chóng.